Chào cô bác anh chị và các bạn. Một món ngon ngày xưa mà chắc ai cũng còn nhớ đó là cà tím kho tiêu, cà tím kho quẹt. Cà tím kho thơm ngon để ăn với cơm. Nhanh gọn lẹ cấp tốc cho bữa cơm gia đình. Làm món này cô bác anh chị và các bạn cần có cà tím. Ở đây là hành lá, 10g tỏi, 20g củ hành tím. Ở đây mình khuyên lấy ớt không cay để cho nhà có con nít ăn được luôn. Chanh hoặc là giấm để chút nữa mình ngâm cà tím cho không bị thâm. Bước thứ hai là sơ chế cà, mình sẽ lấy một thau nước khoảng 2 lít. Anh chị và các bạn sẽ vắt vào đây nửa trái chanh với 2 muỗng canh muối. Chất chua và mặn nó sẽ giúp cho cà tím không bị oxy hóa, nó không có bị đen đen. Sau khi quậy tan, mình để qua một bên. Trước khi cắt ra thì mình phải rửa sạch, bởi vì mình lấy luôn cái vỏ để chút xíu sau khi mình kho hay là rim á, nó không có bị bở ra. Hôm nay mình làm 800g cà. Khi mua cà, anh chị và các bạn nhớ lựa cà chắc tay và nặng. Đồng thời là trên vỏ nó không có được hư như vậy. Nếu hư như vậy là cà cũ đó sẽ bị thâm đen bên trong. Cắt vuông, cắt dài hoặc là cắt xéo tùy theo ý thích của gia đình. Mình khuyên thường cắt xéo như vậy. Kiểu cắt này giống ngày xưa mình hay ăn. Rồi lập tức mình cho liền vào trong cái nước này. Đây là trái cà non, là cà ngon, nó không có hột. Lấy cái rổ mình đẩy lên cho nó chìm trong nước và ngâm ở đây. Hành cắt nhuyễn ra, tỏi ớt bằm nhuyễn, hành tím cũng vậy luôn. Ớt mình có thể cắt lát hoặc là bằm nhuyễn. Cà tím sau khi rửa sạch, mình để cho ráo nước. Gia vị nêm mình có đây là đường, khoảng 2/3 muỗng canh. Ăn chay thì mình lấy hạt nêm chay, 1/2 muỗng cà phê. Ăn chay thì mình lấy nước mắm chay hoặc là nước tương, 2 muỗng canh. Mỗi muỗng là 15ml. Nước mắm, nửa muỗng canh nước tương. Nếu nhà có ăn bột ngọt thì anh chị và các bạn cho 1/4 muỗng cà phê. Tương ớt, 1 muỗng canh. Cho chút tiêu. Sau đó mình sẽ chiên. Nhưng mà với cà tím, nếu như mình chiên thông thường á, thì nó sẽ hút dầu dữ lắm. Thành thử ra mình khuyên sẽ chia sẻ một cách chiên sao cho không hút dầu. Đó là cách chiên cà trong nước. Mình sẽ cần 1 muỗng canh dầu. Khi dầu bắt đầu nóng lên, mình cho vào đây là 70ml nước. Chờ cho sôi. Mình lần lượt cho cà vô. Cái món này thường khi chiên tốn rất nhiều dầu và nó hút dầu dữ lắm. Do đó đây là cách chiên không hút dầu. Mình mở lửa lớn rồi đậy nắp lại. Anh chị và các bạn nhớ để lửa thiệt lớn luôn nha. Khi nhìn thấy cạn nước rồi nhớ lắc chảo nha. Rồi tắt lửa, mở nắp coi nó nâu chưa. Đậy nắp để chiên cho nâu. Sau khi nâu rám mình vớt ra. Chảo vẫn còn dầu, mình tiếp tục cho
50 hoặc là 70 ml nữa, rồi lại chiên tiếp cho hết. Đó, với cách này thì không phải ăn nhiều dầu mỡ nè. Rồi đậy nắp lại và nhớ mở lửa lớn luôn nha. Mình phải áp miếng cà như vậy thì để chút xíu sau khi mình kho nó không có bị nát ra. Chị và các bạn nhìn thấy cà nó vẫn có cái màu tím đẹp ở ngoài vỏ và miếng cà nó xanh. Công thức và cách làm nước màu caramel thì hôm trước Vành Khuyên cũng có chia sẻ riêng một cái video. Nếu chưa có thì anh chị và các bạn làm giống Vành Khuyên, đó là cho 2/3 muỗng canh đường, 2/3 muỗng canh nước. Rồi mình để lửa thiệt lớn luôn. Sau khi nhìn thấy cái màu nó hơi chuyển sang nâu và hơi có khói đó, thì lúc này mình tắt lửa, lắc nồi, rồi nhấc nó ra khỏi bếp luôn. Chờ cho nó hơi nguội bớt, rồi mình cho 80 ml nước. Sau khi sôi lại nó tan hết ra rồi, có màu caramel thiệt đẹp luôn. Rồi mình cho 1 muỗng canh dầu ăn, cho hành vô trước, bởi vì là hành nó lâu chín hơn tỏi, phi thơm lên. Rồi mình cho tỏi, tiếp tục phi cho nâu vàng. Lúc này mình cho chén sốt vô, cho hết cái nước màu, lấy hết gia vị. Sau khi gia vị tan rồi, anh chị và các bạn có thể nếm lại coi có hợp khẩu vị gia đình mình không. Rồi mình mới cho cà tím vô. Mình rim hay là kho. Lật trở miếng cà cho thấm vị. Rồi mình sẽ kho cho đến khi nào cạn nước đúng ý. Nước kho sệt sệt mới ngon, và như vậy là được rồi. Rồi hành lá vô nữa. Mình đã có một món cà tím kho thơm ngon để ăn với cơm. Cô bác anh chị và các bạn thấy món này ngon ghê chưa? Nếu thích thì sẽ vào bếp và kho liền luôn. Vành Khuyên mến chúc cô bác anh chị và các bạn cùng có món kho ngon. Và bây giờ xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Cho nhiều tiêu. Cà kho thấm vị. Sốt kho thì đậm đà, ngon lắm cô bác anh chị và các bạn ơi, nó không có bị mặn đâu. Ăn với cơm là ngon, thiệt ngon.